Chắc hẳn mỗi chúng ta đều nhớ như in cái cảm giác lần đầu thổi bong bóng. Niềm háo hức khi dõi theo những bong bóng bay lên cao, nhanh chóng chuyển thành một chút hụt hẫng khi chúng tan biến đi trong không khí. Người ta nói cuộc vui nào cũng đến hồi kết thúc, và cũng như những đứa trẻ oa khóc vì bong bóng lên trời, nhiều nhà đầu tư cũng khóc ròng khi các bong bóng tài chính tan vỡ. Bong bóng tài chính là khi giá trị của một loại tài sản bị đẩy lên quá cao đến mức bất hợp lý hoặc không bền vững, dẫn tới thoái trào hay sự giảm giá đột ngột, bong bóng vỡ. Quả bong bóng đầu tiên được ghi nhận chi tiết trong lịch sử là bong bóng tulip Hà Lan năm 1630. Khi đó, người nhà nhảy vào đầu cơ hoa tulip, đẩy giá bán của chúng lên gấp 20 lần trong vòng 4 năm, với mức giá cho một củ tulip bằng trị giá cả một căn nhà. Dĩ nhiên, năm 1637, giá tulip đồng loạt giảm 99%, biến các nhà đầu cơ thành bò đeo nơ ngơ ngác. Tulip thì vần với ship. Hẳn vì lẽ đó mà vào năm 1711, cái rớp hoa tulip ám vào công ty vận tải biển Nam Hải, South Sea Company. Công ty này được Hoàng gia Anh bảo hộ độc quyền để mua bán với khu vực Nam Mỹ. Những tin đồn về độ giàu có của Nam Mỹ và sự tham gia của nhiều nhân vật quyền lực vào công ty Nam Hải thôi thúc một cơn sốt đầu cơ tích trữ cổ phiếu của công ty này, khiến giá cổ phiếu tăng từ 100 lên 1.000 bảng. Nhưng nhiều người đã phải vay nợ để mua cổ phiếu và họ bán tống bán tháo khi kỳ trả lãi đầu tiên đến, khiến cổ phiếu này giảm mạnh về lại mức 100 chỉ vài tháng sau đó. Cùng với đó là không biết bao nhiêu nhà đầu tư chết đuối trước khi thấy được bờ bên kia của sự giàu có. Ngay cả trong thời hiện đại, chúng ta dường như cũng không học được bài học gì từ lịch sử. Thời kỳ 1995 đến 2002 là thời kỳ của bong bóng .com, khi các công ty liên quan đến mạng Internet mọc lên như nấm trên sàn Nasdaq của Mỹ. Và người ta mua cổ phiếu của bất kỳ công ty .com nào, dù mô hình kinh doanh nghe có kỳ quặc đến đâu. Chỉ số sàn Nasdaq tăng gấp 10 lần, từ 500 lên 5.000 điểm. Nhưng đám cỏ xanh dờn này sớm bị nhuộm đỏ khi vào tháng 10 năm 2002, nhiều công ty .com khiến các nhà đầu tư móm cơm khi tiêu hết tiền mà không đem lại lợi nhuận và trị giá cổ phiếu quay về không. Chỉ 6 năm sau, vào năm 2008, thế giới lại lao đao. Lần này là vì niềm tin giá nhà đất sẽ luôn tăng, hóa ra là tin vịt. Và cả hệ thống tài chính thế giới đang đầy những món nợ được đảm bảo bởi nhà đất, suýt nữa thì vỡ vụn, và cần hàng nghìn tỷ đô la cứu trợ từ các nhà chính phủ, trích từ tiền thuế của người dân. Có nhiều giả thuyết tại sao bong bóng kinh tế lại xảy ra, ví dụ như lý thuyết Greater Fool, kẻ ngốc hơn, kể cả khi thấy giá một củ tulip lên đến 1.000 florin, đắt vô lý, nhưng người ta vẫn cứ mua để mong ngày mai bán được với giá 1.500 florin cho những kẻ ngốc hơn. Đi kèm với đó là tâm lý bầy đàn. Khi thấy người nhà xung quanh đều mua cổ phiếu Nam Hải, khiến giá lên vù vù, khó mà kiên định vững vàng không mua. Mà lúc thấy khắp thiên hạ đều bán ra, khó có ai dám cưỡng lại không bán, khiến giá lại tụt vèo vèo. Bong bóng xà phòng, nếu vỡ thì có hơi buồn thật đấy, nhưng cùng lắm sẽ chỉ làm chúng ta cay mắt. Bong bóng tài chính lại là một câu chuyện đẫm nước mắt hơn như thế. Những người đầu cơ thất bại mất nhiều tiền là một lẽ, nhưng khi họ thấy sót của, bớt chi tiêu đi, cả nền kinh tế tiêu thụ ít hơn và trở nên ảm đạm. Các ngân hàng thấy rủi ro cao, muốn nâng lãi suất, các công ty phải trả lãi cao hơn nên cũng phải cắt giảm chi phí và nhân sự, dẫn tới tỷ lệ thất nghiệp tăng cao. Nếu thấy video hay hãy thả cho Lốc một chữ B vào bong bóng và comment nhé. Bạn nghĩ bong bóng tài chính nào đang và sắp diễn ra? Có bong bóng tài chính lớn nào mà Lốc chưa giải thích? Hãy comment cho Lốc biết nhé.